Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Sau khá là nhiều yêu cầu thì hôm nay chúng ta sẽ làm bánh tiramisu nha. Cơ mà chúng ta sẽ không làm phiên bản tiramisu thông thường mà nó sẽ là một cái hình vuông và nhìn nó sẽ xinh xắn như thế này. Chiếc bánh này sẽ không cần đến lò nướng, máy đánh trứng hay bất cứ một thứ gì chuyên dụng cả, thế nên mọi người hãy cùng làm với tôi nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị phần gelatin trước. Trong một cái bát thì mình sẽ cho nước và bột gelatin vô, khuấy đều cho đến khi mọi thứ hòa quyện và sau đó thì cho nó vô tủ mát cho đến khi nó hoàn toàn nở ra. Một cái bát khác thì mình sẽ cho 2 lồng đỏ trứng vô và sau đó thì trên một cái nồi mà nước nó hơi sôi ở dưới sẽ cho đường vô và sau đó thì đánh cái hỗn hợp này cho đến khi nó chuyển sang là cái màu nhạt hơn. Ở bước này thì chúng ta đang khử trùng cái lòng đỏ trứng này, thế nên chúng ta sẽ cần đánh cho đến khi nó ra được một cái độ sệt nhất định. Cụ thể là khi mà chúng ta cho một cái thìa vô như thế này và sau đó thì quệt bột đường ấy thì cái phần chất lỏng nó không hòa quyện lại với nhau là đạt nha. Quá trình đánh bông sẽ kéo dài trong tầm khoảng 5 phút và sau đó thì mình sẽ để nó một bên cho đến khi nó nguội hoàn toàn. Ở một cái bát khác thì mình sẽ cho phần kem mascarpone vô. Hôm nay thì mình sử dụng kem mascarpone của Elvenvier thì nó vừa dễ sử dụng cũng như là cái hương vị của nó ngon thực sự luôn đấy mọi người ạ. Trong tất cả các cái mascarpone mà mình đã thử từ trước thì cái này có lẽ là cái béo ngậy cũng như là nó mềm và dễ thao tác nhất từ trước tới giờ luôn đó. Tăng thêm hương vị cho cái tiramisu thì mình sẽ cho thêm một chút rượu rum cũng như là cái hỗn hợp trứng lúc này đã nguội hoàn toàn vô. Nếu như mọi người không ăn được quá nhiều rượu thì mọi người có thể bỏ qua phần rượu hoặc thay thế bằng vani cũng được nha. Với tư cách là một đứa không uống được rượu ấy thì mọi người đừng bao giờ nên bỏ qua rượu rum khi mà chúng ta làm tiramisu nha, bởi vì nếu không thì nó sẽ bị thiếu hương vị khủng khiếp luôn đấy. Ở một cái bát khác thì mình sẽ đổ phần kem tươi Elvenvier vô và sau đó thì đánh đều. Và phần kem tươi này đánh bông dễ hơn thì mọi người hãy cho cái bát cũng như là cái que đánh vô tủ đông trước khi mà chúng ta cho kem tươi vào thì nó sẽ đánh dễ hơn. Cho kem tươi thì chúng ta không cần phải đánh bông quá mức đâu, chỉ cần đánh cho đến khi tầm khoảng 50% như thế này và sau đó thì trộn vào cả hỗn hợp mascarpone ban đầu là được. Cái hỗn hợp sau khi mà trộn xong thì nó sẽ hơi đặc hơn một chút, nó không đặc quánh quá mức đâu nha. Chúng ta trộn xong thì nó sẽ xuất hiện vân như thế này, mà cái hỗn hợp nó còn khá là lỏng ấy. Mình sẽ cho nốt cái phần gelatin lúc này đã đun chảy trong lò vi sóng vô và sau đó thì trộn đều. Và như thế là phần kem tiramisu của chúng ta đã xong rồi đó. Lớp kem thì sẽ sánh mịn, cơ mà thử ít thôi nha, chúng ta còn phải làm bánh đó. Sau khi mà làm xong phần kem thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị cho cái phần syrup để mà phết lên trên những cái mặt bánh. Mà nhắc đến tiramisu thì chúng ta sẽ không thể nào bỏ qua được cà phê rồi. Hôm nay thì mình sử dụng cà phê đen phin của Việt Nam, vị nó cũng khá là đậm đặc và sau đó thì mình sẽ cho thêm 10g rượu rum cũng như là 10g đường vô. Như lưu ý lúc đấy là dù mọi người không ăn được rượu quá nhiều thì mọi người hãy cho một chút rượu rum vào nhá, bởi vì nó sẽ tạo ra được cái hương vị mà nhìn nó truyền thống và nó ngon nhất đấy. Hôm nay thì mình xài khuôn 12 x 12 cm đã lót một lớp màng thực phẩm ở dưới để mà cho cái phần kem của chúng ta không bị chảy ra. Còn về phần bạt bánh sô cô la thì mọi người có thể tham khảo lại 3 cách làm bánh bông lan không cần lò nướng ở video trước của mình nha. Bánh đó thì sau khi mà mình nướng bằng chảo xong thì mình đã cắt nó bằng cái khuôn vuông này luôn cho đến khi nó ra được những cái miếng nó vừa vặn như thế này á. Cùng thì phết thật nhiều syrup cho đến khi nó ngấm hết tất cả vào mặt bánh. Và cho hôm nay để mà cho cái phần kem của chúng ta nó đẹp nhất thì mình sẽ cân nó lên. Cái phần kem của mình sau khi mà làm xong mình cân lên thì nó tầm khoảng 400g, thế nên để mà chia ra làm 3 lớp thì mỗi lớp của mình sẽ tầm khoảng 135g. Việc chia kem ra thành những cái gam bằng nhau như thế này thì sẽ giúp cho cái lớp kem của chúng ta nó đều hơn cũng như là tránh được cái tình trạng kiểu lớp ở dưới thì dày xong lớp ở trên thì mỏng ấy, nhìn nó sẽ không đẹp. Khi mà dàn kem xong thì mọi người có thể thao tác ngay lập tức bằng cách cho thêm cái lớp bánh thứ hai lên trên và sau đó thì mọi người nhớ ấn một chút nha. Cái bước ấn này thì giúp cho cái lớp kem ở dưới nó bằng phẳng hơn cũng như là hai cái lớp bánh và lớp kem này thì nó sẽ kết nối với nhau tốt hơn. Tiếp tục là cho thêm 135g kem nữa cho đến khi nó phủ đều cả mặt bánh. Dùng một cái thìa để mà dàn phẳng cái phần kem này ra và cuối cùng thì mình sẽ cho lớp bánh lên trên. Ở bước này thì cái khuôn của mình nó hơi thấp ấy, thế nên cái lớp kem cuối cùng thì thực chất nó cũng không cho được hết tất cả 135g đâu, nó chỉ cho được tầm khoảng 50 đến 60g thôi. Mà cũng may mắn vì đây là cái lớp cuối cùng rồi, nó là lớp ở trên ấy thì chắc là mọi người cũng không để ý nhiều quá mức đâu. Sau đó thì mình sẽ dùng một cái gạt trà láng và gạt phẳng ở phần kem này ra và cuối cùng thì cho phần bánh này nghỉ trong tủ mát ít nhất từ 4 đến 6 tiếng cho đến khi nó cứng lại hoàn toàn như thế này nha. Thường thì tiramisu hay được trang trí bằng cách rắc bột cacao lên, còn mà hôm nay thì mình sẽ chơi trội và mình sẽ cho một lớp sô cô la như thế này. Sau khi mà đổ một phần sô cô la lên thì mình sẽ dùng một cái gạt và chà phẳng nó lên. Thực chất thì hôm nay mình chà nó hơi xấu ấy, mình chà xong rồi nó vẫn còn bị mấy cái vân. Mình nghĩ là nếu mình đổ một lớp sô cô la thật là dày lên và sau đó thì để cho cái lớp sô cô la này nó tự động chảy và dàn hết tất cả các mặt ấy thì cái lớp sô cô la của mình nó sẽ đẹp hơn và nó không bị kiểu nham nhở như thế này. Sau khi mà dàn xong thì mình sẽ cho nó vô tủ mát 5 phút cho đến khi nó cứng lại. Đây là phần sô cô la của mình, nó sẽ cứng ngay lập tức luôn á. Cuối cùng thì mình sẽ gỡ bỏ cái phần màng thực phẩm ra và sau đó thì gỡ cái bánh này ra khỏi khuôn nha. Để mà gỡ bánh dễ dàng thì mọi người có thể dùng một cái máy sấy hoặc là dùng một cái khăn mà nó ấm một chút thì cái phần kem bên trong nó sẽ chảy ra và chúng ta có thể dễ dàng gỡ cái bánh ra khỏi khuôn như thế này mà không làm hỏng cái bánh. Giờ là đến bước căng thẳng nhất đây. Để mà cắt bánh thành công thì chúng ta sẽ cần phải hơ nóng một cái dao này trước.
Mình đã ngâm cái dao này trong nước sôi tầm khoảng 1 phút cho đến khi nó nóng hoàn toàn, và cái hơi nóng từ dao nó sẽ bốc ra và làm cho cái sô cô la của chúng ta chảy từ từ ý, thì chúng ta mới có thể cắt được. Còn nếu như chúng ta dùng một cái dao nguội ấy, thì cái phần sô cô la của chúng ta nó sẽ vỡ vụn ngay lập tức luôn. Dùng một cái dao nóng thì cũng sẽ giúp cho cái lát cắt của chúng ta nhìn nó sẽ đẹp hơn và nó sẽ sắc nét hơn ấy. Đây cũng là một cái mẹo cắt bánh mà các tiệm ngoài hàng người ta hay sử dụng để mà cho cái lớp cắt của chúng ta đẹp nhất ấy. Và hãy nhìn thành quả nha, là lớp bên trong của nó ấy, nhìn nó sẽ đẹp khủng khiếp luôn, và các cái lớp kem thì nó sẽ không bị dính với nhau bởi vì cái dao của chúng ta nó nóng á. Sau bước trang trí cuối cùng thì để cho cái bánh của chúng ta nhìn nó sang chảnh và nó chanh xả hơn thì mình sẽ cho thêm một chút lá vàng. Cái lá này thì mình mua ở ngoài tiệm làm bánh ấy, rẻ lắm, vào tầm 25.000 thôi. Và như thế là chiếc tiramisu ngày hôm nay của chúng ta đã hoàn thành rồi này. Nhìn từ ngoại hình thì không ai nghĩ đây là một chiếc tiramisu nhỉ. Mình đã hỏi hồi trước mọi người thì mọi người ai có nghĩ đây là một cái bánh opera cake. Chắc tiếp theo mình sẽ làm một cái bánh opera cake nha. Còn về hương vị thì không có một cái gì bàn cãi thôi ấy. Một chiếc bánh được làm từ những cái nguyên liệu ngon nhất ấy thì nó sẽ ra được một cái thành phẩm nó xứng đáng với cả cái công sức mà chúng ta đã bỏ ra luôn đấy. Hương vị của nó thì sẽ mềm tan ngay trong miệng, và cái vị kem tiramisu thì nó béo ngậy hòa quyện cùng với lớp cà phê cũng như là cái lớp rượu rum ấy. Hy vọng là mọi người sẽ làm thử cái bánh này nha, vì nó thực sự rất là xứng đáng ấy. Cảm ơn mọi người rất là nhiều.